Sổ đỏ, sổ hồng, giấy chứng nhận rồi bằng khoán. Sao lại có quá nhiều tên gọi cho một loại giấy tờ chứng minh nhà đất đó là của bạn? Trải qua lịch sử hàng chục năm, tên gọi các loại giấy tờ về quyền sử dụng đất có nhiều thay đổi. Và trong video này, hãy cùng Tâm phân biệt những loại sổ đỏ, sổ hồng để biết thời gian ra đời cũng như giá trị của chúng như thế nào nhé. Sổ đỏ. Đầu tiên, chúng ta đến với một loại sổ ra đời vào năm 1993. Đó là sổ đỏ. Sở dĩ gọi là sổ đỏ vì bìa sổ có màu đỏ. Thực ra tên gọi pháp lý của sổ đỏ là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Sổ đỏ được cấp căn cứ theo Nghị định 64 của Chính phủ và Thông tư 346 năm 1998 của Tổng cục Địa chính. Số đỏ cấp cho nhiều loại đất cụ thể là đất nông nghiệp, đất lâm nghiệp, đất mặt nước nuôi trồng thủy sản, đất làm muối, đất ở thuộc khu vực nông thôn, đất chuyên dùng các loại. Các thửa đất có công trình nhưng không phải là nhà ở, thửa đất ở chưa có nhà hoặc nhà tạm thuộc nội thành phố, nội thị xã, thị trấn. Trên thực tế, chúng ta có thể gặp hai loại sổ đỏ. Một loại sổ chỉ có đất, còn một loại sổ có cả đất và tài sản gắn liền với đất được cập nhật vào sổ. Các quy định hiện hành đều không bắt buộc người dân phải đi đổi giấy tờ đất do thay đổi tên gọi. Vì vậy, sổ đỏ hiện vẫn còn giá trị pháp lý bình thường nhé, anh chị. Tiếp theo chúng ta đến với sổ hồng. Đây là tên gọi phổ biến để chỉ ba loại giấy tờ đất tương ứng với từng giai đoạn áp dụng của luật đất đai. Trước là loại sổ hồng cũ. Đặc điểm nhận diện của loại sổ này là có màu hồng nhạt. Tên gọi pháp lý là giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở và quyền sử dụng đất ở. Sổ hồng cũ cũng được quy định nhiều mẫu khác nhau ở từng giai đoạn. Mẫu 1 là mẫu được cấp theo Nghị định 60 năm 1994 và được cấp cho đất ở tại khu vực đô thị. Mẫu 2 là mẫu được cấp theo Nghị định 90 năm 2006. Sau khi luật nhà ở 2005 ra đời và cấp cho trường hợp chủ sở hữu nhà ở, đồng thời là chủ sử dụng đất ở, chủ sở hữu căn hộ trong nhà chung cư. Đến năm 2009, một loại sổ hồng khác ra đời. Theo đó, để thống nhất trong việc quản lý, từ ngày 10 tháng 12 năm 2009, người sử dụng đất được cấp giấy chứng nhận mẫu mới có tên là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất và được áp dụng trong phạm vi cả nước đối với mọi loại đất, nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất. Với đặc điểm nhận dạng là bìa sổ có màu hồng đậm hơn. Đây cũng là tên gọi dài nhất của một loại giấy tờ nhà đất. Sổ hồng mẫu mới có thể chứng nhận các nội dung sau đây cho mọi đối tượng đủ điều kiện. Chứng nhận quyền sử dụng đất, chứng nhận quyền sở hữu nhà ở, chứng nhận quyền sở hữu công trình xây dựng, chứng nhận quyền sở hữu rừng sản xuất là rừng trồng. Và mới đây, với sự ra đời của luật đất đai 2024 thì tên của một loại sổ hồng mới cũng xuất hiện, đó là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất. Đây là chứng thư pháp lý để nhà nước xác nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất hợp pháp của người có quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất. Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất được cấp cho người có quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở, quyền sở hữu công trình xây dựng gắn liền với đất theo mẫu thống nhất trong cả nước. Có thể thấy tên gọi sổ hồng mới đã được rút gọn hơn so với loại sổ hồng ra đời năm 2009. Như vậy cùng tên gọi sổ hồng nhưng trên thực tế đang tồn tại tới 3 loại sổ hồng với 3 tên gọi khác nhau và với sự phát triển của công nghệ một loại sổ mới cũng xuất hiện trong tương lai. Sổ hồng điện tử, cụ thể giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất điện tử là văn bản điện tử được xác thực trong hệ thống thông tin quốc gia về đất đai. Có giá trị pháp lý như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất dạng giấy. Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh tổ chức thực hiện việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất điện tử khi đảm bảo các điều kiện về phần mềm, hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin, an toàn thông tin và các điều kiện khác theo quy định pháp luật về giao dịch điện tử. Đỏ hồng đủ rồi, giờ chúng ta đến với một loại sổ ít người biết hơn. Sổ xanh. Tên gọi pháp lý của loại sổ này là giấy chứng nhận quyền sở hữu đất lâm nghiệp. Loại sổ này là sổ có thời hạn do lâm trường cấp cho người dân để quản lý, khai thác và trồng rừng. Lâm trường sẽ thu hồi trong trường hợp địa phương đó chưa có chính sách giao đất lại cho người dân. Cho đến nay, chưa có văn bản vi phạm pháp luật nào quy định cụ thể sổ trắng. Tuy nhiên, thực tiễn áp dụng pháp luật thì để bảo vệ quyền lợi cho người dân, nhiều địa phương đã xem sổ trắng là một trong những loại giấy tờ luật định để làm cơ sở cấp sổ đỏ, sổ hồng theo quy định. Sổ trắng có một số tên gọi pháp lý như văn tự đoạn mại bất động sản, bằng khoán điện thổ, văn tự mua bán nhà ở. Và như vậy,
Chúng ta vừa tìm hiểu qua về những loại sổ hồng, sổ đỏ qua các thời kỳ. Ủy ban Nhân dân cấp xã có thẩm quyền cấp sổ đỏ. Theo quy định, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp xã sẽ có thẩm quyền cấp sổ đỏ cho cá nhân trong nước. Người Việt Nam định cư ở nước ngoài là công dân Việt Nam và cộng đồng dân cư từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân cấp xã cũng được chuyển giao các thẩm quyền khác như quyết định phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư, phê duyệt phương án cưỡng chế quyết định thu hồi đất và kinh phí cho hoạt động cưỡng chế, quyết định giá đất cụ thể, quyết định giá bán nhà ở tái định cư trong địa bàn. Anh chị và các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực nhất về luật đất đai và đầu tư bất động sản có thể ảnh hưởng đến túi tiền của mình. Trong suy nghĩ của rất nhiều người dân, đặc biệt là những người lần đầu tham gia mua bán nhà đất, có sổ đỏ gần như là một sự bảo chứng tuyệt đối cho tính an toàn của giao dịch. Hai chữ sổ đỏ từ lâu đã ăn sâu vào tâm thức xã hội như một biểu tượng của quyền sở hữu, của sự hợp pháp và của niềm tin rằng chỉ cần cầm được cuốn sổ ấy trong tay thì mọi rủi ro pháp lý coi như đã được loại bỏ. Chính niềm tin tưởng tưởng chừng hợp lý, đó lại trở thành chiếc bẫy nguy hiểm nhất, khiến không ít người rơi vào cảnh tiền mất, giao dịch kẹt cứng, tranh chấp kéo dài và niềm tin bị bào mòn theo năm tháng. Thực tế cho thấy, trong lĩnh vực bất động sản, sổ đỏ không phải là tấm vé thông hành cho mọi giao dịch như nhiều người vẫn nghĩ. Có những trường hợp người mua đã kiểm tra sổ đỏ, thấy giấy tờ đầy đủ, thậm chí đã ký hợp đồng đặt cọc với số tiền lớn. Có trường hợp còn tiến thêm một bước nữa, hợp đồng chuyển nhượng đã được công chứng, tiền đã giao đủ, sổ đỏ đã được bàn giao cho bên mua. Thế nhưng đến khi làm thủ tục đăng ký sang tên tại cơ quan nhà nước thì hồ sơ bị trả về, giao dịch bị dừng lại, không thể tiếp tục. Từ thời điểm đó, tài sản bị đóng băng, tiền thì mắc kẹt, người mua không thể sử dụng, không thể bán lại, không thể thế chấp, còn tranh chấp thì bắt đầu nảy sinh và kéo dài dai dẳng. Câu hỏi đặt ra là, vì sao một thửa đất có sổ đỏ hợp pháp vẫn không thể giao dịch? Vì sao đã công chứng rồi vẫn không sang tên được? Và vì sao rất nhiều người chỉ nhận ra rủi ro khi mọi việc đã quá muộn? Câu trả lời nằm ở một sự thật pháp lý mà không phải ai cũng biết, hoặc biết nhưng không hiểu đúng. Sổ đỏ chỉ là một trong 5 điều kiện bắt buộc để một giao dịch nhà đất được pháp luật công nhận. Chỉ cần thiếu một điều kiện trong số đó, toàn bộ giao dịch có thể bị vô hiệu, bị ngăn chặn hoặc bị treo vô thời hạn. Luật đất đai không hề đơn giản như cách nhiều người vẫn hình dung. Pháp luật đất đai không chỉ quan tâm đến việc người sử dụng đất có giấy chứng nhận hay không, mà còn kiểm soát chặt chẽ tình trạng pháp lý của thửa đất tại thời điểm giao dịch. Điều 45 của Luật đất đai năm 2024 đã quy định rất rõ ràng và cụ thể về các điều kiện để quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất được phép tham gia giao dịch, bao gồm chuyển nhượng, tặng cho, thế chấp, góp vốn hay thừa kế. 5 điều kiện này mang tính bắt buộc, không có ngoại lệ, không thể lách luật và không thể linh động bằng thỏa thuận dân sự giữa các bên. Thế nhưng trên thực tế, có tới khoảng 80% người tham gia mua bán nhà đất chỉ dừng lại ở việc kiểm tra sổ đỏ. Họ tin rằng chỉ cần sổ đỏ là đủ. Chính niềm tin này đã dẫn đến hàng loạt hệ lụy nghiêm trọng, đặt cọc xong mới phát hiện đất không đủ điều kiện công chứng xong nhưng không thể đăng bộ sang tên. Giao dịch bị cơ quan có thẩm quyền ngăn chặn sau khi đã hoàn tất thủ tục công chứng, tiền cọc hoặc tiền mua bị chiếm dụng, phải khởi kiện đòi lại trong nhiều năm mà chưa chắc đã thu hồi được đầy đủ. Pháp luật chưa bao giờ nói rằng có sổ đỏ là được giao dịch. Ngược lại, pháp luật yêu cầu người sử dụng đất phải đáp ứng đồng thời nhiều điều kiện pháp lý khác nhau, nhằm bảo đảm rằng quyền sử dụng đất được chuyển giao một cách minh bạch, không tranh chấp, không xâm phạm quyền lợi của người thứ ba và không gây rủi ro cho trật tự quản lý đất đai. Việc hiểu sai hoặc hiểu thiếu các quy định này chính là nguyên nhân cốt lõi khiến rất nhiều giao dịch tưởng chừng an toàn lại rơi vào ngõ cụt. Trước hết, cần phải hiểu đúng bản chất của khái niệm sổ đỏ. Đây thực chất chỉ là cách gọi dân gian để chỉ các loại giấy chứng nhận do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp cho người sử dụng đất và chủ sở hữu tài sản gắn liền với đất. Trong pháp luật, không tồn tại thuật ngữ sổ đỏ như một khái niệm pháp lý thống nhất. Trên thực tế, hiện nay đang tồn tại đồng thời nhiều mẫu giấy chứng nhận khác nhau, được ban hành qua các thời kỳ lập pháp khác nhau, nhưng đều có giá trị pháp lý nếu được cấp đúng quy định và còn hiệu lực. Việc nhiều người chỉ quen nhìn một hoặc hai mẫu sổ, thậm chí chưa từng nhìn thấy đầy đủ các mẫu giấy chứng nhận đang lưu hành, dẫn đến tâm lý chủ quan, cho rằng chỉ cần thấy sổ là đủ. Điều quan trọng hơn cả là sổ đỏ, dù là mẫu nào, cũng chỉ phản ánh một phần tình trạng pháp lý của thửa đất, chứ không phản ánh đầy đủ mọi yếu tố có thể ảnh hưởng đến khả năng giao dịch. Cuốn sổ đỏ không tự động nói cho người mua biết rằng thửa đất đó có đang tranh chấp hay không,
có bị kê biên hay không, có đang trong thời hạn sử dụng hay không, hoặc có đang bị tòa án áp dụng biện pháp khẩn cấp tạm thời hay không. Cả những yếu tố này đều tồn tại song song với sổ đỏ và có thể làm cho quyền giao dịch bị tê liệt dù cuốn sổ vẫn nằm nguyên vẹn trong tay người mua. Một trong những nguyên nhân phổ biến khiến đất có sổ đỏ vẫn không giao dịch được là tình trạng tranh chấp. Theo quy định của pháp luật đất đai, đất được coi là đang có tranh chấp khi đã có đơn tranh chấp được gửi đến Ủy ban Nhân dân hoặc tòa án và cơ quan có thẩm quyền đang thụ lý, giải quyết. Chỉ cần có đơn tranh chấp hợp lệ, dù chưa có bản án hay quyết định cuối cùng, thì thửa đất đó đã không đủ điều kiện để tham gia giao dịch. Điều đáng nói là tranh chấp không phải lúc nào cũng thể hiện ra bên ngoài một cách rõ ràng. Nhiều tranh chấp âm ỉ, chưa bùng phát hoặc đang trong quá trình hòa giải, khiến người mua rất khó nhận biết nếu không tìm hiểu kỹ. Ngay cả trong trường hợp tranh chấp đã từng tồn tại nhưng đã được giải quyết, người mua cũng cần phải đặc biệt thận trọng. Pháp luật chỉ công nhận tranh chấp đã được giải quyết xong khi có biên bản hòa giải thành của cơ quan có thẩm quyền hoặc có bản án, quyết định của tòa án đã có hiệu lực pháp luật. Nếu chưa đạt được các điều kiện này, thì về mặt pháp lý, thửa đất vẫn bị coi là đang có tranh chấp và không đủ điều kiện giao dịch. Trong thực tế, rất nhiều người chỉ nghe bên bán nói đã giải quyết xong rồi mà không yêu cầu xem văn bản chứng minh, để rồi đến lúc công chứng hoặc đăng bộ mới phát hiện hồ sơ bị trả lại. Việc kiểm tra tình trạng tranh chấp là một thách thức lớn đối với người mua, bởi không có một cơ sở dữ liệu công khai, dễ tiếp cận để tra cứu. Chính vì vậy, người mua buộc phải áp dụng nhiều biện pháp kết hợp, yêu cầu bên bán cam kết rõ ràng trong hợp đồng đặt cọc, tìm hiểu thông tin từ chính quyền địa phương, hỏi thăm hàng xóm xung quanh, quan sát thực địa và lắng nghe những dấu hiệu bất thường. Trong rất nhiều trường hợp, tranh chấp đất đai bắt nguồn từ ranh giới, lối đi diện tích trồng lấn, và đối tượng tranh chấp thường chính là những người sống ngay sát thửa đất. Nếu hàng xóm phản đối, căng biển hoặc có thái độ bất hợp tác, đó là tín hiệu cảnh báo mà người mua tuyệt đối không nên bỏ qua. Một nguyên nhân khác khiến đất có sổ đỏ vẫn bị đóng băng giao dịch là tình trạng kê biên hoặc bị áp dụng biện pháp bảo đảm thi hành án. Khi một người sử dụng đất có nghĩa vụ thi hành bản án, quyết định đã có hiệu lực pháp luật mà không tự nguyện thực hiện, cơ quan thi hành án có quyền áp dụng biện pháp kê biên tài sản để bảo đảm thi hành. Một khi thửa đất đã bị kê biên, mọi giao dịch liên quan đến thửa đất đó đều bị cấm, kể cả việc mua bán, thế chấp hay chuyển nhượng dưới bất kỳ hình thức nào. Điều đáng lo ngại là thông tin về kê biên không phải lúc nào cũng được người bán chủ động công khai, và người mua nếu không kiểm tra kỹ rất dễ rơi vào bẫy. Trên thực tế, cách kiểm tra tình trạng kê biên lại tương đối đơn giản, nhưng lại bị rất nhiều người bỏ qua, đó là hỏi trực tiếp văn phòng công chứng trước khi đặt cọc. Văn phòng công chứng có quyền tra cứu hệ thống ngăn chặn giao dịch và sẽ biết ngay thửa đất đó có đang bị kê biên hay không. Thế nhưng vì tâm lý nôn nóng, sợ mất cơ hội hoặc tin tưởng mù quáng vào lời bên bán, không ít người đã đặt cọc trước rồi mới đi kiểm tra sau. Khi phát hiện ra vấn đề thì đã quá muộn, tiền cọc có thể lên tới hàng trăm triệu đồng, thậm chí hàng tỷ đồng, và việc đòi lại số tiền đó không hề dễ dàng. Một cái bẫy khác mà rất nhiều người mua mắc phải, đặc biệt là khi giao dịch đất nông nghiệp, đất thương mại dịch vụ hoặc đất sản xuất kinh doanh, đó là vấn đề thời hạn sử dụng đất. Theo quy định của pháp luật đất đai, không phải mọi loại đất đều được sử dụng lâu dài. Chỉ có đất ở mới được sử dụng ổn định, lâu dài, không xác định thời điểm kết thúc. Các loại đất còn lại đều có thời hạn sử dụng nhất định, thường là 50 năm. Thời hạn này được ghi rõ trong sổ đỏ, nhưng lại là chi tiết mà nhiều người hoặc không đọc, hoặc đọc mà không hiểu hết ý nghĩa pháp lý của nó. Rất nhiều trường hợp người mua hào hứng đặt cọc vì giá rẻ, vị trí đẹp, tiềm năng lớn, đến khi đi công chứng mới phát hiện thửa đất đã hết thời hạn sử dụng từ 1 đến 2 năm trước. Khi đó, giao dịch không thể công chứng, buộc phải làm thủ tục gia hạn. Nếu là đất nông nghiệp phù hợp với quy hoạch, việc gia hạn có thể tương đối thuận lợi. Nhưng nếu là đất thương mại, dịch vụ hoặc đất sản xuất kinh doanh, việc gia hạn phức tạp hơn rất nhiều và không phải hồ sơ nào cũng được chấp thuận. Không ít giao dịch đã đổ vỡ hoàn toàn chỉ vì không kiểm tra kỹ thời hạn sử dụng đất ngay từ đầu. Nguy hiểm nhất và cũng khó lường nhất là trường hợp thửa đất bị áp dụng biện pháp khẩn cấp tạm thời. Đây là biện pháp do tòa án hoặc cơ quan thi hành án áp dụng nhằm ngăn chặn việc dịch chuyển tài sản đang có tranh chấp hoặc có nguy cơ gây thiệt hại nghiêm trọng. Điều trớ trêu là biện pháp này có thể được áp dụng sau khi giao dịch đã được công chứng. Nhiều người lầm tưởng rằng công chứng xong là mọi việc đã an toàn tuyệt đối, nên không vội đi đăng ký sang tên. Đến khi thực hiện thủ tục đăng bộ thì hồ sơ bị trả lại vì đã có quyết định ngăn chặn mới phát sinh. Lúc này, người mua rơi vào tình thế vô cùng khó khăn, tiền đã giao, hợp đồng đã ký, sổ đỏ đã cầm, nhưng quyền sử dụng đất vẫn không thể đứng tên mình
và phải chờ đợi vụ án khác được giải quyết, có thể kéo dài nhiều năm. Cả những phân tích trên cho thấy một sự thật không thể phủ nhận, để một giao dịch nhà đất được pháp luật công nhận và thực sự an toàn, không chỉ cần có sổ đỏ, mà còn phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện khác về tranh chấp, kê biên, thời hạn sử dụng và biện pháp ngăn chặn. Chỉ cần thiếu một trong những điều kiện này, giao dịch có thể bị đóng băng ngay lập tức, bất chấp thiện chí của các bên và số tiền đã bỏ ra. Trong bất động sản, coi thường pháp lý đồng nghĩa với việc chấp nhận rủi ro ở mức cao nhất. Pháp lý không tạo ra lợi nhuận ngay lập tức, nhưng nó quyết định sự sống còn của một giao dịch. Chỉ khi hiểu đúng, hiểu đủ và tôn trọng các quy định pháp luật, người mua và nhà đầu tư mới có thể bảo vệ được tài sản của mình, tránh cảnh tiền mất, kiện mang, ân hận muộn màng. Vững pháp lý không chỉ là một lựa chọn, mà là điều kiện tiên quyết để đi đường dài và nắm chắc thành công trong lĩnh vực bất động sản đầy cám dỗ, nhưng cũng lắm rủi ro này.